bạn thân nơi năm châu bốn phương, Việt Nam đất nước chúng tôi xin chào. Người nào còn chìm trong khói bom mà giờ đây cất cao lời ca vàng. Hà Nội thủ đô con tim dấu yêu, ngược xuôi phố xa đã vui thêm nhiều. Tỏ vò Nam dần vang tiếng ca, ngàn bàn tay với nhau chào tương lai. Sài Gòn hôm nay bao nhiêu đổi thay, hòa theo sức sống với bao công trình. Từ bàn tay cùng nhau đắp xây, để giờ đây chúng tôi mỏi mời. Hãy đến với những con người Việt Nam thôi, đến với quê hương đất nước thanh bình, đến với Tết đón giao thừa ngày 30 với những chiến công mùa xuân năm ấy. Một ngày cha ông vang danh núi sông, một ngày đất nước đứng lên thanh bình, ngày rực rỡ cùng